Không chỉ tìm kiếm và bắt đầu rèn luyện những thói quen tốt vào buổi sáng, chúng ta cũng phải nỗ lực loại bỏ một số thói quen cực kỳ xấu này để khởi đầu một ngày mới hứng khởi hơn nữa. Hãy cùng kiểm tra bạn đang mắc phải thói quen xấu nào sau đây và bắt đầu thay đổi ngay từ sáng mai nhé. Không nên sử dụng điện thoại khi vừa tỉnh dậy vào buổi sáng. Điện thoại rất quan trọng với chúng ta, nhưng không có nghĩa phải sử dụng nó mọi lúc, mọi nơi. Tuy nhiên, không ít người thường có thói quen vừa tỉnh dậy vào buổi sáng là cầm ngay chiếc điện thoại, kiểm tra Facebook, email, trả lời tin nhắn hôm qua chưa kịp đọc, lướt web, chơi game. Thậm chí nhiều cô cậu còn không bỏ lỡ cơ hội tự sướng vài bức ảnh trên giường và post hẳn lên Facebook. Đây là một thói quen cực kỳ xấu mà chúng ta cần phải tránh. Bởi vì một khi đã cầm điện thoại, chúng ta có xu hướng trì hoãn việc ra khỏi giường và tiêu tốn nhiều năng lượng còn sót lại của tối hôm qua. Thay vì như vậy, hãy đọc một cuốn sách, thiền hoặc thử một vài bài tập yoga trên giường. Hãy đảm bảo bạn không cảm thấy đói khi tập thể dục. Tập thể dục vào buổi sáng là một thói quen rất tốt cho cơ thể, nhưng điều này không có nghĩa chúng ta vô tư tập luyện mà bỏ quên việc lót dạ trước khi tập. Theo nhiều chuyên gia, bổ sung dưỡng chất trước khi khiến cơ thể đổ mồ hôi sẽ làm gia tăng hoạt động trao đổi chất và cung cấp đủ năng lượng để tiêu thụ cho các bài tập cường độ mạnh. Không ăn sáng. Bữa sáng là bữa quan trọng nhất trong ngày. Nhiều bạn thường lấy lý do không muốn ăn, không quen hoặc sợ muộn giờ làm để giải thích cho thói quen gây hại này. Tuy nhiên, các bạn lại quên mất rằng đấy chính là lý do cho một buổi sáng thiếu năng lượng làm việc và kém hiệu quả. Ăn bữa sáng chứa quá nhiều carbohydrate. Thực phẩm giàu carbohydrate có thể giúp bạn bổ sung năng lượng, nhưng chúng bị tiêu thụ rất nhanh nên chẳng mấy chốc bạn sẽ cảm thấy đói và buồn ngủ. Do vậy, hãy lựa chọn một bữa sáng nhiều chất xơ và protein, đi kèm một vài loại hạt để thay thế. Ngoài ra, bạn cũng không nên ăn mì tôm quá nhiều vào buổi sáng, bởi vì ăn nhiều mì tôm đồng nghĩa với việc bạn đưa nhiều carbohydrate và chất béo vào cơ thể. Điều này dẫn tới hàm lượng chất béo và calo tăng cao, làm gia tăng nguy cơ mắc các bệnh liên quan tới béo phì như tim mạch hay tiểu đường. Phòng ngủ thiếu ánh sáng. Nhiều bạn thường có thói quen đóng kín cửa sổ và rất hiếm khi mở chúng sau khi ngủ dậy. Tuy nhiên, phòng ngủ thiếu ánh sáng và không thông gió sẽ khiến bạn buồn ngủ hơn và nguy cơ ngủ nướng cũng tăng lên rất nhiều. Vậy thì, bắt đầu từ ngày mai, bạn hãy mở cửa sổ và đón nhận những tia nắng đầu tiên trong ngày nhé. Uống cà phê trước khi ăn sáng. Theo một nghiên cứu cho rằng, việc uống cà phê ngay sau khi thức dậy mà chưa cung cấp cho cơ thể một lượng thực phẩm nhất định sẽ khiến cho cơ thể trở nên bồn chồn và khó chịu. Điều này sẽ gia tăng sự mất tập trung và mệt mỏi trong suốt cả ngày. Hãy bắt đầu buổi sáng với tâm trạng vui vẻ. Bạn vừa ngủ dậy và cảm thấy khó chịu vì đêm qua ai lỡ tắt quạt, vứt đồ đạc lung tung, mất điện, mất nước, hết giấy vệ sinh và bạn bắt đầu cau có. Đừng khởi đầu ngày mới với những cảm xúc tiêu cực hoặc tranh luận về bất cứ điều gì, bởi vì cơ thể của bạn vẫn chưa thực sự sẵn sàng. Thay vì đó, hãy lựa chọn và nghĩ về những điều vui vẻ. Một bản nhạc, thiền hay tập yoga đều là những sự thay thế hoàn hảo dành cho bạn. Không nên tắm nước quá nóng hoặc quá lạnh vào buổi sáng. Sử dụng nước nóng để tắm vào mùa đông dường như là phần thưởng cho những ai quyết tâm ra khỏi giường và dậy sớm vào những ngày giá lạnh. Tuy nhiên, hãy cẩn thận, nước quá nóng sẽ gây ra quá nhiều vấn đề như da của bạn sẽ trở nên khô và có thể gây ngứa. Vì vậy, bạn hãy điều chỉnh sao cho nước vừa đủ ấm nhé, và cũng không nên tắm nước quá lạnh. Những ai vẫn duy trì thói quen tắm nước nóng vào buổi sáng thì hãy chú ý những điều này nhé. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Các bạn đừng quên bấm like, share và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của Ngôn Tình nhé. Còn bây giờ,
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn